tôi chọn buôn buôn hay pì đó đọc đi kẹp tối rồi bạn làm quán đó chất đây biến là đang không mẹ
Ba rồi. Chất đây miên này này, bắt miên mà ngay đó tầm miên phải bị mấy ngày này. Con có mẹ hả? Cái đặt không đi. Đặt trâu là đặt trâu. Đặt tiền. Tiền mà chết. Tí phở bông này đi ăn này luôn. Đặt ăn thì anh ấy đặt một chiếc nữa cho họ bông quả quả mới Cái đây.
อันนี้แถวก่อน Đừng lâu món. con cậu cho thằng đó